Xin chào các bạn. Bạn đã từng thấy một nhà kho bỏ hoang nhưng chứa đầy xe tăng như này chưa? Chúng dường như nằm yên ở đây cả chục năm và phủ đầy bụi. Hay người đàn ông này, sau khi mua lại ngôi nhà cũ, vì những người lớn tuổi ở đây qua đời, con cái họ chuyển đến thành phố khác sinh sống. Ông ta đã giận mình khi phát hiện một két sắt chứa đầy tiền cất giấu ở dưới sàn nhà. Và những chuyện như vậy không hiếm trên thế giới. Vì những YouTuber gan dạ nhất thường khám phá những điều mà người thường không dám, để thấy được những thứ mà chúng ta chưa bao giờ thấy. Trong video này, hãy cùng mình điểm qua 10 thứ điên rồ nhất con người tìm thấy được trong các ngôi nhà bỏ hoang nhé. Một 100 chiếc xe tăng phủ bụi trong nhà kho cũ. Một đoạn video gây chấn động cộng đồng mạng ghi lại khoảnh khắc hai chàng trai YouTuber của kênh Adria Coca liều lĩnh đột nhập vào một nhà kho cũ kỹ, rộng lớn và đầy bí ẩn. Ngay từ bên ngoài, nơi này đã tạo cảm giác đáng ngờ, mặc dù xuống cấp, nhưng lại có hệ thống camera an ninh dày đặc và có người thường xuyên lui tới. Linh cảm có điều bất thường, họ quyết định khám phá sâu bên trong. Và rồi cảnh tượng khiến bất kỳ ai cũng phải sững sờ đã xuất hiện. Hàng chục, thậm chí là hàng trăm chiếc xe tăng được xếp ngay ngắn trong không gian rộng lớn. Dù phủ một lớp bụi dày theo thời gian, nhưng nhiều chiếc vẫn còn nguyên vẹn, thậm chí có dấu hiệu vẫn có thể hoạt động. Điều này làm dấy lên hàng loạt câu hỏi. Ai là chủ nhân thực sự của kho xe tăng này? Và vì sao chúng lại bị bỏ quên ở đây? Sau khi video lan truyền mạnh mẽ, hàng loạt YouTuber khác đã kéo đến khu vực này để khám phá. Bất chấp hệ thống an ninh nghiêm ngặt, bí ẩn về kho xe tăng phủ bụi vẫn chưa có lời giải, càng khiến câu chuyện trở nên ly kỳ và thu hút hơn bao giờ hết. Kho báu trong căn nhà cũ. Một câu chuyện tưởng như bình thường lại trở thành hành trình khám phá đầy bất ngờ khi một chàng trai quyết định mua lại căn nhà cũ kỹ với giá rẻ. Ngôi nhà đã xuống cấp nghiêm trọng, phủ đầy bụi bẩn và dường như bị bỏ hoang trong thời gian dài. Tuy nhiên, trong quá trình dọn dẹp và cải tạo, anh bắt đầu phát hiện ra những chi tiết kỳ lạ ẩn giấu bên trong. Từ mặt sàn nhà cũ kỹ, các ngăn tủ bí mật dần hé lộ những dấu hiệu cho thấy chủ cũ của ngôi nhà từng cất giấu một thứ gì đó. Sau nhiều lần tìm kiếm, chàng trai bất ngờ phát hiện ra kho báu được giấu kín. Đó là một chiếc hộp đựng tiền giấy được in từ những năm 1930, 1950. Những phát hiện kiểu này không phải hiếm, khi thực tế đã từng có nhiều trường hợp tìm thấy tài sản lớn trong nhà cũ bị bỏ hoang. Câu chuyện nhanh chóng thu hút sự chú ý của cộng đồng mạng, khiến nhiều người không khỏi tò mò. Liệu còn bao nhiêu bí mật vẫn đang nằm im trong những căn nhà cũ kỹ quanh chúng ta? Và biết đâu, một ngày nào đó, chính bạn cũng có thể trở thành người khám phá kho báu tiếp theo. Chàng trai phát hiện két sắt trong căn nhà cũ. Một chàng trai mua lại căn nhà cũ đã bị bỏ hoang gần 10 năm và một hành trình khám phá đầy căng thẳng đã diễn ra. Trong lúc dọn dẹp, anh phát hiện một điểm bất thường trên tường nhà, một mảng bê tông khác biệt. Không chần chừ, anh quyết định đập bức tường. Từng mảng vữa rơi xuống, để lộ ra một chiếc két sắt cũ kỹ, bị chôn kín suốt nhiều năm. Phải chăng bạn cũng đang thắc mắc tại sao chủ cũ lại phải giấu nó kỹ đến vậy? Và điều gì đang nằm bên trong chiếc két sắt bí ẩn này? Sau hàng giờ loay hoay, dùng đủ mọi dụng cụ để phá khóa, chiếc két sắt cuối cùng cũng được mở với nhiều điều bất ngờ. Bên trong không chỉ có tiền mặt và trang sức, mà còn có một chiếc điện thoại hoàn toàn mới. Chiếc điện thoại đó thuộc về ai? Và vì sao nó lại bị giấu cùng kho báu này? Có lẽ thứ đáng sợ nhất không phải là giá trị bên trong két, mà là câu chuyện phía sau nó. Một bí mật mà ai đó đã cố chôn vùi suốt cả thập kỷ. Và giờ đây, khi chiếc két được mở ra, câu chuyện thật sự của căn nhà dường như mới chỉ bắt đầu. Tàu quái vật Liên Xô. Trên bờ biển hoang vắng thuộc vùng biển Caspi, người dân địa phương bất ngờ phát hiện một vật thể khổng lồ nằm im lìm giữa cát và sóng. Không ai nghe thấy nó đến, không ai biết nó xuất hiện từ khi nào. Chỉ qua một đêm, một con tàu kỳ dị đã nằm đó. Vỏ tàu trông còn nguyên vẹn,
trong khi nước sơn hơi phai và một số chi tiết kim loại bị rỉ sét. Đó chính là tàu bay Ekranoplan của Liên Xô, hay còn được mệnh danh là quái vật biển Caspi. Con tàu này từng là niềm tự hào của Liên Xô trong thời chiến tranh lạnh. Trong quá khứ, nó có thể lao đi trên mặt nước với tốc độ kinh hoàng, bay sát mặt biển chỉ vài mét để tránh radar. Mang theo những tên lửa hủy diệt, nó từng được thiết kế để săn lùng và tiêu diệt cả hạm đội trong chớp mắt. Kỳ quan công nghệ này đã phục vụ hải quân trong thời gian ngắn vào cuối những năm 1980, nhưng đã được cho nghỉ hưu sau một thập niên do thiếu kinh phí. Thế nhưng việc con tàu nằm trơ trọi trên bãi biển đã khiến nhiều người tự hỏi tại sao nó lại nằm ở đây. Nếu bạn nào biết nguyên nhân thì comment bên dưới nhé. $6.000 tấn vàng dưới đáy hang động. Một đoạn video lan truyền trên YouTube và Reddit cho thấy một nhóm người đàn ông lặn xuống hang động ở Philippines và tìm thấy những thỏi vàng nguyên khối nằm xếp chồng lên nhau. Theo lời kể của các nhân chứng, nhiều khối vàng dường như đã được cài bởi chất nổ, khiến không ai dám liều lĩnh đưa chúng ra khỏi hang. Ngay lập tức, đoạn phim đã nhanh chóng thu hút gần 160.000 lượt xem chỉ trong vài ngày và thổi bùng lại niềm đam mê của giới săn kho báu. Theo truyền thuyết, số vàng này thuộc về tướng Tomoyuki Yamashita của quân đội đế quốc Nhật Bản. Vào năm 1945, khi Nhật chuẩn bị đầu hàng, lính của ông đã đem khoảng 6.000 tấn vàng, bạc, đá quý chôn giấu trong hơn 145 hang động và hầm ngầm ở Philippines. Sau khi Nhật Bản đầu hàng, Yamashita bị quân đội Hoa Kỳ bắt giữ và bị hành quyết vào năm 1946. Đem theo bí mật về kho báu xuống mồ. Từ đó, kho báu Yamashita trở thành một trong những bí ẩn lớn nhất lịch sử. Dù đã có không ít người tuyên bố tìm thấy dấu vết, nhưng cho đến nay, không ai có thể chứng minh sự tồn tại thực sự của 6.000 tấn vàng ấy. Nó vẫn nằm đâu đó, hoặc chỉ là một câu chuyện được thêu dệt quá hoàn hảo. Hầm trú bom chiến tranh Thế chiến 2. Ẩn mình dưới lớp đất lạnh lẽo tại vùng Normandy, nơi từng là chiến trường khốc liệt của chiến tranh thế giới thứ hai, một hầm trú bom bí ẩn bất ngờ được phát hiện như thể vừa bước ra từ quá khứ. Đây không phải là một công trình bình thường, mà là một phần trong hệ thống phòng thủ của đế quốc Đức Quốc xã, được xây dựng để chống lại những trận không kích dữ dội từ quân đồng minh. Bên trong, mọi thứ gần như còn nguyên vẹn, nhưng nó cũng mang không ít dấu tích do chiến tranh để lại, vết đạn, vết bom, những mảng tường bể. Tuy nhiên nhìn vào công trình, thế giới đã phải ngạc nhiên bởi kết cấu vững chắc dù được xây dựng hơn 80 năm. Trong quá khứ, những hầm trú bom như thế này từng là lá chắn sinh tồn, nơi binh lính trốn tránh bom đạn, chuẩn bị cho những trận chiến sống còn. Và giờ đây, khi chiến tranh đã lùi xa, hầm trú bom ấy nằm im lìm dưới lòng đất, nhưng mỗi bước chân vang lên trong không gian kiến đó lại như đánh thức những ký ức chưa bao giờ thực sự biến mất. Người đàn ông. Khi xúc đất nền của nhà mình, người đàn ông vô tình phát hiện một đồ vật kỳ lạ. Khi mở ra, ông té ngửa hoàn toàn vì số tiền bên trong được cất giấu từ tận năm 1934. Một khoảng thời gian mà giá trị của tiền bạc hoàn toàn khác xa hiện tại. Những tờ tiền cũ kỹ, ngả màu theo năm tháng, được giấu kín theo một cách không ai ngờ tới. Điều khiến người ta phải kinh ngạc là giá trị của nó ở thời điểm đó. Vào năm 1934, chỉ với khoảng 2.000 đô, người ta hoàn toàn có thể mua được cả một căn nhà. Điều đó đồng nghĩa với việc số tiền mà người đàn ông tìm thấy chính là cả một gia tài bị đóng băng trong thời gian. Có thể đó là khoản tiết kiệm cả đời của một ai đó, cũng có thể là một bí mật chưa từng được kể, bị bỏ quên giữa những biến động của lịch sử. Nó khiến người ta tự hỏi, ai là người đã cất giấu số tiền này, vì sao họ không bao giờ quay lại lấy? Kho báu vị vua. Chàng trai là một trong những YouTuber nổi tiếng vì luôn tin rằng ở đâu đó trên thế giới còn tồn tại kho báu của các vị vua mà người ta chưa khám phá ra. Với niềm tin mãnh liệt đó, anh chàng đã bắt đầu hành trình mà nhiều người cho là điên rồ. Từ những khu rừng hoang vu, sa mạc khắc nghiệt cho đến những tàn tích cổ xưa,
Anh lần theo từng manh mối nhỏ nhóc. Có lúc chỉ là một bản đồ cũ kỹ, một truyền thuyết bị lãng quên, hay thậm chí là những ký hiệu bí ẩn được khắc trên đá. Và rồi trong một chuyến khám phá đầy căng thẳng, anh phát hiện dấu hiệu mà mình chờ đợi bấy lâu. Từ một ngôi mộ bị bỏ hoang, một lối vào bị che giấu kỹ càng đã được phát hiện. Lần theo lối vào nhỏ hẹp, bám đầy màn nhện, nam YouTuber sững sờ với những gì dần hiện ra trước mắt mình. Có rất nhiều những món đồ cổ bên trong, từ ly, bình, những chiếc bát được làm từ vàng đến cả những món trang sức như vòng tay, vòng cổ, nhẫn cùng nhiều thứ khác. Sự kiên trì tìm kiếm kho báu của vua đã giúp nam YouTuber có được một gia tài đủ để thay đổi mọi thứ. Hang động. Một hành trình sang kho báu đầy mạo hiểm bắt đầu khi một chàng trai quyết tâm theo đuổi những vết dấu cổ xưa còn sót lại giữa thiên nhiên hoang dã. Sau nhiều ngày lần theo manh mối, anh phát hiện ra một hang động bí ẩn ẩn mình giữa vách đá. Lối vào nhỏ hẹp đến mức gần như không thể nhận ra bằng mắt thường. Không bỏ cuộc, anh bắt đầu tìm cách mở rộng lối đi. Từng tảng đá được gỡ ra, từng khoảng đất được đào lên trong nhiều giờ. Không gian chật hẹp, tối tăm và thiếu không khí khiến hành trình trở nên vô cùng căng thẳng. Có lúc tưởng chừng anh phải dừng lại, nhưng sự tò mò và khát khao khám phá đã khiến anh tiếp tục. Cuối cùng, anh cũng len mình vào được bên trong. Trong lòng hang tối sâu hun hút, anh tìm được một chiếc rương kỳ lạ. Khi mở ra, những món đồ bên trong làm anh không khỏi ngạc nhiên. Những món trang sức tinh xảo, kim loại quý, tất cả phủ một lớp bụi thời gian, nhưng vẫn ánh lên vẻ giá trị khó tin. Phát hiện này khiến nhiều câu hỏi được đặt ra. Ai để lại những thứ này? Và vì sao chúng lại bị lãng quên trong lòng hang suốt hàng trăm năm? Chàng trai. Trong lúc khám phá khu vực hoang vắng, chàng trai nhận ra trên thân cây cổ thụ già nua có một phần bị khoét rỗng, chứa rất nhiều những đồng tiền xu. Đoán rằng ai đó đã cố tình giấu thứ gì đó bên trong thân cây. Anh trèo lên kiểm tra và không khỏi bất ngờ khi phát hiện một chiếc hộp kim loại được giấu kín trên thân cây. Chiếc hộp đã cũ, bám đầy bụi và dấu vết thời gian, nhưng lại được khóa chặt một cách cẩn thận. Điều đó khiến anh tin rằng bên trong chắc chắn không phải là thứ bình thường. Sau một khoảng thời gian vất vả tìm cách mở khóa, cuối cùng chiếc hộp cũng được bật ra. Khoảnh khắc nhìn vào bên trong, anh gần như không thể tin vào mắt mình. Trước mắt anh là hàng loạt tài sản giá trị, tiền mặt, vàng, đồng hồ đắt tiền, thậm chí là cả hộp kim cương lấp lánh. Theo bạn, ai đã giấu kho báu này trên cây? Và vì sao nó lại bị bỏ quên suốt thời gian dài đến vậy? Món đồ nào được tìm thấy theo bạn là điên rồ và khó tin nhất? Comment câu trả lời của bạn cho mình biết trong phần bình luận nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!